Xin chào 6969 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Chương 231 Black Clover đã chính thức ra lò mang theo rất nhiều thông tin thú vị về sức mạnh mới của Asta Showtime Skip. Sau bao kỳ vọng thì những người còn lại trong nhóm Asta cũng đã tái xuất. Những suy đoán trước kia của Julius về cái chết của Asta có hoàn toàn chính xác, khi mà kẻ thù tiếp theo được xem là bộ sậu của Space, nhóm Hắc Tam đã lộ diện. Với sự tàn ác cùng sự bảo kê của Megicula, bộ ba nguyên tử này đang mưu tính điều gì? Không chờ đợi nữa, hãy cùng vừa thổi vừa nghe những phân tích đánh giá của Anime Wiki về chương 230 và 231 Black Clover nhé anh em. Sau những động thái thể hiện mưu đồ bát chủ thiên hạ của Space để ngăn chặn bước đi đầu tiên của Ma Quốc và Clover, sau khoảng thời gian bay lắc ở Husk, Asta đã đáp xuống ngay tại pháo đài di động Space. Như mọi khi màn độc diễn một mình chống mafia được Asta mở màn vài ba câu chém gió cửa miệng, bố đếch sợ bố con thằng nào. Sau khi trấn an tinh thần nạn nhân, não cơn nhanh chóng vào mục đích chính, đó là dò la thông tin. Qua cuộc tâm sự mỏng với người phụ nữ rách áo, nỗi sợ hãi của người dân về ách đô hộ vô cùng tàn bạo của Space hiện lên. Với bề ngoài là một cường quốc, Space ấp ủ âm mưu xâm chiếm các nước khác, nhưng thực chất bên trong họ là một bệ trời thống khổ của người dân vô tội. Họ chỉ là những người yếu ớt bị ép buộc lao vào trận chiến vô nghĩa và đành phải cam chịu số phận nô lệ. Có mùi một cuộc cách mạng sẽ nổ ra ở đây rồi anh em ạ. Trong đánh ra ngoài đánh vào thì cờ này Megicula chắc xuất toang rồi ông giáo ơi. Động thái bất ngờ đánh thẳng vào pháo đài Space của Asta được Husk Queen tương kế tự kế, sử dụng như một nước đi trong trận chiến khi cô nhanh chóng huy động một lực lượng tiến hành giải phóng những nơi Space chiếm đóng. Vậy là cuộc chiến giữa liên minh Husk, Clover và Space đã chính thức nổ ra. Trong kế hoạch tiến công lần này, Husk Queen muốn chiếm dần vùng đất Space, qua đó làm suy giảm sức mạnh Ma Quốc, dụ Megicula xuất hiện, hoặc là dần dần tiến thẳng vào trung tâm Space vả cho Megi không triệt phát nào. Động thái khởi động nhanh phát súng mở màn trận chiến của Queen sẽ khiến anh em bất ngờ. Tuy nhiên điều đó hoàn toàn dễ hiểu, bởi chỉ còn 6 tháng nữa lời nguyền của Megicula sẽ phát tác. Liệu họ có thể hoàn thành mục tiêu đúng thời gian không? Hãy chờ đợi. Hành động của Clover từng bước giải phóng vùng đất Space đô hộ rất có thể sắp tới sẽ nhận thêm sự hỗ trợ từ nữ hoàng phù thủy và phần còn lại của Diamond. Giặc đến nhà đàn bà cũng oánh, tình hình ngoại bang như thế này chắc chắn Queen sẽ không để yên đâu anh em ạ. Những diễn biến gần đây của Black Clover khiến chúng ta dần nhận thấy ba dự đoán của thánh dự Julius trước đây đang đứng trước nguy cơ trở thành sự thật. Theo đó, ngài đã nói rằng Asta sẽ chết hoặc vương quốc Clover đang bị ngoại bang lật đổ, hoặc cả hai điều đó cùng xảy ra. Giờ đây Space đã thể hiện rõ mưu đồ xâm chiếm Clover, vậy còn cái chết của Asta, lẽ nào điều đó cũng trở thành sự thật? Rõ ràng với sức mạnh hiện giờ của Asta, cậu sẽ là mối đe dọa trực tiếp tới Space, thậm chí là đe dọa đến sự tồn tại của Megicula. Chắc chắn Megi sẽ có sự chăm sóc đặc biệt cho Asta trong thời gian tới. Tuy nhiên viễn cảnh về cái chết của Asta thì thực sự mình không dám nghĩ đến đâu anh em ạ. Trở lại với diễn biến ở pháo đài, sau về 3 đường chém gió cơ bản, Asta nhanh chóng lừa tình được 500 anh em Space trong pháo đài. Để chứng minh tình cảm chân thật của mình, bên nhà ta đã không ngần ngại phô diễn sức mạnh trước đám binh lính Space và nó đã cực kỳ thuyết phục. Trước đây chúng ta đã thấy Asta bay lượn hơn chim trên thanh chỉ quỷ kiếm, thì giờ đây với túc ma chi kiếm, thanh niên còn có thể bộc phá hắc khí tạo thành tuyệt chiêu đả thương đối thủ tầm xa. Đây là một bước đột phá cực lớn cho Asta. Tuyệt chiêu này đã trực tiếp mang thương hiệu Astro đi vào dĩ vãng. Khi mà trước đây vấn đề quan trọng nhất của Asta là làm sao tiếp cận được đối thủ để vả, thì giờ đây việc đó không còn có quan trọng nữa. Với hắc triển mà nhà ta hoàn toàn đủ khả năng tiêu diệt đối thủ bất kể khoảng cách như thế nào. Lại thêm điểm giống Yami nữa rồi anh em ạ. Nếu nhìn vào bức ảnh này, mình nghĩ Asta đã giải phóng hắc khí từ túc ma chi kiếm. Trước đây cậu đã sử dụng chính luồng hắc khí từ 3 thanh kiếm để truyền khắp cơ thể và dựa vào đó để kích hoạt được trạng thái Black Asta. Rõ ràng nếu điều khiển tốt được hắc khí, Asta hoàn toàn có thể giải phóng nó ra bên ngoài. Bên cạnh khả năng phóng ám khí, Asta còn được boost thêm khả năng tăng kích thước sát quỷ kiếm từ một thanh kiếm siêu to khổng lồ, trong phút chốc trở thành một thanh kiếm khổng lồ siêu to. Anh em cứ thử tưởng tượng pháo đài này cũng thuộc hàng cực phẩm to ngang ngửa với căn cứ Châu Đen. Vậy mà làm một phát kiếm chặt đôi cả pháo đài thì nghe có vẻ vô lý, nhưng lại khá là không thuyết phục cho lắm. Búp quá tay rồi Tabata ơi. Bên cạnh hàng loạt kỹ năng mới thì thứ khiến anh em tò mò nhất là Black Asta cũng đã lộ diện. Black trong bề ngoài không có gì thay đổi, nó vẫn tồn tại dạng nửa ma thần nửa con người. Rõ ràng dù trải qua 6 tháng đêm không ăn ngày không ngủ cày cuốc, mà nhà ta vẫn chưa khai thác được hết sức mạnh của ma thần trong cỏ 5 lá. Mới có một nửa mà đã bác cỡ này, lĩnh hội hoàn toàn thì cỡ nào đây anh em nhỉ? Việc Asta bộc phát được hắc khí khiến chúng ta liên tưởng về sức mạnh của Space, đặc biệt là nhóm Hắc Tam, những kẻ được tiết lộ là người cầm cơ cho ách đô hộ của Space. 6 tháng trước, một thanh niên đã cân cả binh đoàn Kim Vương quốc tại biên giới. Hắn chính là một trong 3 thành viên của Hắc Tam có tên là Zenon. Sức mạnh của hội này mạnh đến mức người ta nghĩ họ chính là sự hiện thân của ma thần, và rõ ràng đó không phải là lời nói đùa. Một mình Zenon có thể chiếm được 3/4 lãnh thổ Kim Vương quốc trong vòng 6 tháng thì quả là nằm ngoài sức tưởng tượng phải không nào? Một người có thể chống lại cả một quốc gia. Trước đây chúng ta từng nghe Mimosa nói rằng Husk Queen với Thủy Tinh Linh có thể hạ gục toàn bộ ma pháp kỵ sĩ Clover.
Nghe xong nhiều anh em kể cả mình cũng không tin lắm, nhưng giờ nhìn thấy một mình tên này hạ được cả Kim Cương Quốc thì phải xem lại thôi anh em ạ. Kim Cương Quốc cũng không phải là quốc gia yếu đuối đâu nhé. Trước đây chúng ta từng thấy Mars bá đạo thế nào trong mê cung, với hệ thống bát tướng cùng sức mạnh khoa học vô tận, lại còn cả Đức Vua được nhận định là sở hữu ma pháp vô cùng bí ẩn. Ấy thế mà chỉ 6 tháng, quốc gia này đã thất thủ hoàn toàn trước Zenon. Sự thật này còn đau đớn hơn khi Zenon chưa thích nghi hoàn toàn với cách sử dụng sức mạnh của ma thần. Đi sâu vào hội Hắc Tam, chúng ta nhận thấy cả nhóm 3 người này có quan hệ huyết thống. Với những chiếc vương miện này, dường như Hắc Tam chính là bộ ba cấp cao nhất của Space, đóng vai trò quản lý đất nước. Dante và Zenon đều có những vết ấn trông rất đặc biệt. Nó có những hình thù kết nối với nhau khiến chúng ta hình dung đây dường như là biểu tượng thể hiện giao kèo giữa con người và quỷ. Trước đây chúng ta đã từng thấy một loại ấn trên mặt của Julius. Nó là một biểu tượng kết nối ma pháp tích lũy của ông với pháp cụ. Giờ đây ở khía cạnh bóng tối sẽ ra sao nếu sức mạnh ma thần cũng vận hành theo quy tắc ấy. Trong cuộc nói chuyện với hai người em của mình, Dante thể hiện rõ âm mưu tạm hoãn cuộc chiến trong vòng nửa năm. Hắn giải thích là để hoàn thành thời gian chuẩn bị và được chuẩn bị. Việc xâm chiếm Hurst và Clover nằm trong kế hoạch chi tiết của Space, vì lẽ đó họ có phần ngạo mạn về chiến thắng của mình. Sự ngạo mạn ấy phần nào liên quan đến lời nguyền chí mạng của Maggie lên Hurst Queen, khi mà cô cũng chỉ còn nửa năm cho đến lúc lời nguyền phát tác. Nếu Queen chết, liên minh Hurst Clover sẽ mất rất nhiều sức mạnh, một tổn thất cực kỳ lớn đấy anh em. Việc Asta tay nhanh hơn não đột ngột rời nhóm khiến Noel vô cùng sốt sắng. Lạc mất Crush, cô nàng hoàng tộc điên cuồng lao vào biển lửa đến biên giới. Còn nhớ trước đây trong những tập đầu tiên của Black Clover, Noel chỉ là một cô bé thậm chí còn không thể bay trên chiếc chổi, không thể khống chế được ma pháp. Trải qua thời gian chinh chiến, cô đã có thể sử dụng quả cầu nước đưa cả nhóm xuống thủy cung, rồi đến màn bứt phá với Valkyrie. Sau time skip, giờ đây Noel đã là một pháp sư trưởng thành. Cô đang dần tiến từng bước để đuổi kịp mẹ mình hơn khi đã hoàn toàn làm chủ ma pháp, tự do bay lượn trong khu vực mana tự nhiên dù màn tiếp đất không được hoàn hảo cho lắm. Về ngoại hình thì sau 6 tháng tại Hurst, có vẻ Noel đã thì nở hơn, điện nước dồi dào hơn một chút, thậm chí còn vượt trội hơn cả Mimosa đấy anh em. Đền bù cho việc mạng lag quên vẽ ảnh màu của Finron, Tabata đã cho nhân tố S tái xuất với tốt tuần tất tật mọi thứ không khác gì khi xưa. Với châm ngôn không gục ngã trước cám dỗ treo trên đầu, Finro đang từng bước hoàn thiện khóa cai gái của mình. Ăn vào máu thì bỏ thế nào được anh em nhỉ? Với vẻ bề ngoài có phần già dặn hơn một chút, Mimosa trở lại và mop map hơn xưa. Cô nhanh chóng thể hiện sức mạnh mộc ma pháp mạnh lên trông thấy. Trước đây Mimosa chỉ có thể chữa trị cho một người trong một khu vực nhất định. Thậm chí Asta còn phải cõng cô nàng này trên lưng để chữa trị kịp thời. Thì giờ đây phạm vi lẫn tốc độ của mộc ma pháp được nâng cấp lên rất nhiều khiến chính Asta cũng phải bất ngờ. Chính việc Asta tỏ ra bất ngờ về sức mạnh của các thành viên trong nhóm khiến chúng ta nhận ra rằng trong 6 tháng qua ở Hurst, nhóm Asta hoàn toàn cách ly nhau. Dường như họ được huấn luyện riêng trong từng khu vực với những huấn luyện viên khác nhau. Bên cạnh nhóm Asta thì cả Luke và Leopold cũng đã tái xuất. Chúng ta không biết liệu 6 tháng qua Luke có được tập luyện với Gaza không, mà cậu đã mạnh lên rất nhiều. Bộ đôi này hoàn toàn tự tin hạ gục pháp sư loại 2 của Space. Điều này có nghĩa là cả Luke và Leopold đều đã đạt đến xấp xỉ hoặc nằm trong ngưỡng sức mạnh pháp sư loại 1, một ngưỡng sức mạnh hoàn toàn đủ để đối đầu với Magicula. Có vẻ việc thiếu hơi Asta giúp đứa con ghẻ dòng họ Vermilion phát triển lên trông thấy. Vậy thì thành công Leo trông có phần chững chạc và mạnh mẽ hơn trước rất nhiều. Em trai của chị Đại có khác anh em nhỉ? Vừa giờ chúng ta đã cùng nhau phân tích về chương 230 và 231 Black Clover. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Đừng quên đăng ký để đón xem những video mới nhất của Anime Wiki nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.